ngày từ sáng ta đi cùng nhau, và lòng anh đã hứa yêu em dài lâu, chưa thấy lòng như anh cho em buồn lại ướt hoen đôi bờ mây. Này một khi đã hứa xin anh đừng quên, dần từ nay chỉ có mỗi riêng mình em, đã như là giấc mơ bên anh là lòng đã yêu anh hơi người. Nhớ không em bao nhiêu ngày tháng qua, tình đôi ta đã trao nhau qua thiết tha, lòng anh hứa sẽ mãi mãi không đổi thay, và con tim chỉ biết yêu em. Nói đi em yêu chỉ có anh, nguyện trên môi em trao anh những khúc ca. Từng ngày qua bên nhau chắc em nhận ra rằng anh đây chỉ có em thôi. Chuyện tình yêu ta mãi như muôn bài thơ, từ tình trong ca khúc có em và anh, mãi như một khúc ca la la la, tình anh đưa ta mãi bên người. Vào một ngày từ sáng ta đi cùng nhau, và lòng anh đã hứa yêu chưa thấy nồng như anh cho em buồn lại ướt hoen đôi bờ mi. Này một khi đã hứa xin anh đừng quên, rằng từ nay chỉ có mỗi riêng mình em, đã như là giấc mơ bên anh là lòng đã yêu anh hơi người. Nhớ không em bao nhiêu ngày tháng qua, tình đôi ta đã trao nhau qua thiết tha, lòng anh hứa sẽ mãi mãi không đổi thay, và con tim chỉ biết yêu em. Nói đi em yêu chỉ có anh, nguyện trên môi em trao anh những khúc ca. Từng ngày qua bên nhau chắc em nhận ra rằng anh đây chỉ có em thôi. Chuyện tình yêu ta mãi như muôn bài thơ, từ tình trong ca khúc có em và anh, mãi như một khúc ca la la la, tình anh đưa ta mãi bên người. Tin hết những câu hẹn câu hò, anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ rêu nêu. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà.
nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ gieo nêu. Em ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Em ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Làm ngoài
tiếng vang đồn anh công tử giàu sang. Tiếng cũng vang em có út một xoàn. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh. Nhà em có vườn trái cây rất bánh. Đôi trai tài gai sắc kém chi ai. Dẫn đôi lạc mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn gà. Trai tài gái sắc đang cưới thiệt vui ghê. Trăm thuyền đuôi tơ, 50 giỏ lái trước dâu rộn ràng. À, từng bừng phao nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Nhất trai làng anh công tử chiều chơi. Nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm. Thì đâu xa chuyện tôn hào dân già. Năm trăng mừng đi khắp thế gian chơi. Sao trăng mừng ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất hành tinh, con em nhất trần đời. Chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tấm đầu ngỏ lời làm nên danh hiệu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cử đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rộn rào nợ như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên danh hiệu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi. Đúng rồi, em cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thì không? Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác nè bao lớn sang hèn thế nào anh. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn khôn quá trời hả. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người.
Chưa yêu lần nào biết
bao nào đâu được đâu lòng người ta ai biết có dài lâu qua bao thời gian sống trong bình an lỡ yêu người ta gieo trái ngàn. Giờ để mà đại diện con cá nó làm lễ thì cái mắt kính thưa nội ngoại và cha mẹ của Quỳnh Như ngày hôm nay là được sự thống nhất giữa nội ngoại và cha mẹ của Quỳnh Như mà để cho con nó sánh duyên cùng đôi bạn trăm năm thì đã đến giờ làm lễ nội ngoại và cha mẹ thì đến giờ làm lễ của Quỳnh Như trân trọng với anh là cái thân gì đó thì để em xin mời nội ngoại và đồng thời cha mẹ nhắm miếng rượu để cho con cháu nó tiến hành làm lễ nhắm miếng rượu và cha mẹ nhắm miếng rượu để cho con cháu nó làm lễ. Qua mời mẫu ngoại uống đi rượu.
anh chị hôm nay này như đã là xuất giá rồi, thấy theo chồng về quê hương đất không biết là đất Bến Tre, đất mũi, đất mũi là Cà Mau nhưng mà mũi là mũi Bến Tre chứ. Vậy thì kính mời anh chị về chú kiến cô bác thôi vậy là trân trọng con ơi, là trong cái mấy tờ cha cái vụ này làm hồ cũng lâu rồi nghe bác hai ơi vậy cho con cháu à 2 triệu xin kính mời anh em trước từ Liêu Kiên Giang trở về. Yeah.
sáng với bạn luôn. Cô dâu đứng thẳng lên đây, dâu đứng thẳng lên đây. Rồi tới lúc nha cô ơi. 1, 2, 3. Dạ, xin cầm kính mời cô chú Thiến và dì Dưỡng anh chị mời đến là giữ tụi em này để cho mình như là thích giá. Xin cầm kính mời cô Bảy của mình như là cô Bảy. Đây, dì dẫn đi lụng con. Rồi, quen quen bé đây nè, quen bé đây nè. Sáng giờ con bắt là diện, bắt là diện sáng bây giờ con á. Đứng sáng bây giờ con á. Cảm ơn tôi luôn nha. Ok nha. Rồi con mời bước cho nhà đi gụ lễ. Con mời. Cô Bảy thành phố Hồ Chí Minh. Rồi cô Bảy nhận tới đây ly gụ lễ con luôn. Cô Bảy nè. Nhận gụ cháu một tay thôi, một tay thôi. Bỏ xuống bạn nè. Rồi con mời tới đây. Cô Bảy quá thiệt hả? Bắp bắp. Cô Bảy trước mắt là gửi cho cháu một triệu. Con ơi, cho cái này con. Dạ chú, bác ơi bác cái gì? Cái nét mà chụp cái bác. Chú gửi món quà nhưng mà trong này bà Tám bỏ lại trong mắt không biết là bao nhiêu thôi nè. Rồi ăn tám nhân ly gỗ lễ sáng cho cô dâu con. Sáng cho cô dâu con. Dạ, con ăn đồ ăn con ăn là sáng rồi mà còn nói vợ nghe nhưng mà vợ nói là một cái nghe ông là với con nghe một lần nữa một lần anh ba của Quỳnh Như gửi cho Quỳnh Như một tay hay sát cho cô dâu luôn, cô dâu đứng thẳng lên sát cô kìa dâu ơi. Chưa đây, cô dâu nhận ly rượu chụp lại cái dâu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Chờ lên. Mau lên. Làm ăn mau lên. Ta chịu. Ôi, dữ vậy nha. Một lần nữa xin trân trọng kính mời chú Pháp, cô cậu Diệu Vũ Anh chị em đến góp phần cho Quỳnh Nguyên nó làm lễ cưới gia cho nó mau vậy ạ. Hai tàu một triệu anh hai. Rồi để xuống con luôn á. Rồi để xuống đây con này. Dạ phức cái che mất cái khuôn mặt đâu. Bà có thể tôi anh hai. Một triệu. Nè còn mà chị ba của Quỳnh Như kìa. Đứng thụt thè hoài mà chưa dám vô nè. Này chắc của hai này mà sáng vô chị ơi chụp chí chung với ông tắm đẹp nha chị ba cũng như 500 một lần nữa xin tân trọng kính mời chú bác cô cậu dì dượng anh chị em của Quỳnh Như đến. Dân ngủ tới sáng không biết mệt đâu có dân. Này mà mày biết cho mày biết nằm mấy ly chứ. Rồi, rồi nè, dân nhận ngủ luôn anh ơi. Anh trai. Không có ngủ, không chịu. Hết nè, mình ngủ rồi, trăm miếng ngủ thôi. Đây, anh trai. Sáng giờ chưa nha. Bác gái, con chụp chính luôn bác gái ơi. Đây, một, hai. Lấy cái mâm hơi nhỏ. Quê hương quê thần cái gái chứ là em út nó quay chứ nó chậm chứ anh trai xin tặng kính mời chú bác cô cậu gì dưỡng gì kia đó rồi anh nói lại anh chị em bạn bè của Quỳnh Như khách bên ngoài đang hát rồi giờ con ngày hôm nay con đã trưởng thành rồi thì tay cái con cũng phải mời cha mẹ con ngày nuôi dưỡng uống ly rượu cho con cháu. Thank you.
mấy câu hát về vọng từ đầu thôn đưa về. Quê hương ta đất xưa vốn nghèo nhưng giàu tình thương nhau, biết yêu lúa màu xa cuộc đời cơ cầu, gái trai biết làm trọn lời thề khi ban đầu. Đẹp trắng thay theo dư âm tiếng ru quyến tròn chừng buộc vào mối duyên lành, thương cho nhau nắng mưa cây cây ngoài ruộng đồng nóng. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dân, nồn nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Chương trình để lên đèn.
vì em làm thơ tình ấy. Anh sẽ gom mây kết hình lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đêm. Hoàng hậu về cáo sang quyền quý. Thank you.
phần để bái ông bà nhận tiền. Như vậy thì bây giờ chúng tôi sẽ gia cao cái quyền này để cho đại diện nhà gái giới thiệu ông bà nhận tiền. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy
đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Chẳng bao giờ buồn, không ai thương mình bằng tim hai đứa đâu anh, đâu anh. Không ai cho bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tin một con đường trắng trinh, nguyên một căn nhà bé xinh xinh, một khu vườn tình. Em là dâu ngày cưới, còn anh là chú rể, mời em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mười hướng, còn anh là trăng là bướm. Anh đi nơi đâu, anh đi đó. Nơi nào yên mình tới và nơi nào thơ mộng nhất, anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em về. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc, em đi theo anh, em theo anh về làm sao nhà ơi. Em theo anh về cùng đi trên khắp quê hương, xem quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn thanh thang, dọc ngàn một cõi mênh mang cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng giống như kiếp sân ga, sinh ra trong đời làm thân đưa khách đi xa. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa, tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Em đi theo anh, em đi theo anh. Em đi theo anh, em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em ơi mau lên tàu, ta cùng nhau về quê hương muôn màu. Nơi đó chính là vàng hoa, nơi anh đã từng sinh ra. Đô thành đông đúc sông không quen, đưa nhau về quê sống cho yên. Mặt người ta kêu là ai lúa, nhưng anh vẫn cứ thích đùa. Anh ơi đô thành ở đây em sống không quen, đưa nhau lên tàu về quê em thấy vui hơn. Về đây mình cưới luôn, về đây mình sống vui hơn, về đây mình có nhau luôn chẳng bao giờ buồn. Không ai thương mình bằng tim hai đứa đâu anh, đâu anh. Không ai cho bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tin một con đường trắng trinh. Coi trời ơi, làm gì chen lắm như vậy? Là có gì đâu coi. Trời ơi, ông cũng chen vậy. Trời ơi, xích ra coi. Đám cưới. Trời ơi, đám cưới quá trời lớn luôn. Ý mèn đát ơi, cô dâu quá trời dễ thương, mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể. Cha vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự. Trước lạ sao quen, chắp trước cái lạ. Nghe xôn xao xóm trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Thì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lầu mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô cô thì làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi xôn ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kìa đôi quyến ương xinh đôi vừa lứa nét son môi cười. Mái tóc bạc phơ và nheo mắt tăm tắt ngời khen. Mày thổ được xem chiếc áo thời trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra viên tới
tâm thánh nhiên từ quyền như chồng từ đây xa phút long đông chàng về
đã có thiếp mong. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa, đường đi tuy có không xa, đường về trong tiếng hòa ca, chúc làng đường luôn dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài,
ngày nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp.
chung đường. Đêm hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đường. Giờ đây chung đến nay ta cùng đón tương lai, và cùng thay ta cùng vui say trên bước đường dài. Tương lửa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù ta có dù mưa gió ta cùng đón ngày mai, ta từng nghe sau cơn mưa lá trên xe nắng lại. Như lời nữa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.